Mẹ ơi, con ở nhà một mình buồn lắm, không có ai chơi cùng con. Mẹ ạ. Con gái mẹ ngoan, con chịu khó mấy hôm để mẹ đi làm kiếm tiền. Mẹ mua cặp sách, mua sách vở cho con đi học. Đi học con sẽ có rất nhiều các bạn, con nhé. Vâng ạ. Thế hôm nay con gái ở nhà con giúp mẹ được cái gì nào? Con quét nhà, đun nước cho mẹ đấy. Mà ngày mai mẹ đi làm cho con đi cùng, con cũng muốn đi làm cùng mẹ nhá. Con ở nhà con làm việc nhà cũng là công việc giúp mẹ rồi con gái ạ. Dạ vâng ạ. Mẹ đi làm, con ở nhà ngoan chờ mẹ đi làm về con nhé. Dạ vâng ạ. Mẹ hôm nay mẹ đi làm gì vậy đấy mẹ? Mẹ đi làm cỏ ngô của nhà bá Kỳ con nhá. Vâng, mẹ đi sớm về sớm nhé. Vâng, mẹ đi nhá, ở nhà ngoan nhá. Mẹ đi làm nhá. Cô ơi, nhà cô hôm nay thuê người làm cỏ ngô à cô? Thuê làm thuê người làm để cho nó xong đi hôm nay. Vâng, thấy bác Yên giới thiệu bảo cháu ra đây làm với cô. Cô làm cho nó xong. Vâng ạ. Thế làm đi không nắng thôi nhỉ. Thế thì hai cô cháu mình làm. Cô đi lâu chưa cô? Cô cũng đi lâu lâu rồi. Cái này chưa cho phân vào à? Chưa cho phân. Cho phân vào để vun luôn. Mai đi cho phân vào vun. Nay chưa vun, còn nhiều cỏ lắm. Này
chiều nắng là nó chết ạ. Thì hết giờ này nắng to ra bao nhiêu độ này sẽ vào mấy độ 6 độ. 6 độ thì hết. Chỗ này trước là nước nó ấy nhá, nó ngọt lên thấp lên. Này trồng lại. Cái chỗ cao hơn kia vun rồi cô. Cái chỗ đây Tới rồi. cái chỗ này nó không lên nước lụt, thằng kia nó là không lụt lên, nó lại lên nước xuống lên. Đấy, nó toàn là thiết này.
nồi xe rồi. Cháu khát nước thì uống nước này. Vâng ạ. Còn nước. Vâng. Nắng rồi. Nắng rồi.
Nắng rồi, cố làm tí cho nó xong. Đó, Vâng. Sắp xong rồi. xong rồi, còn tí nữa là xong. Rồi, xong rồi cháu ạ. Rồi. Vâng. Thì cô và cháu đi tiền công. Vâng, cháu xin ạ. Thế cháu đi về đây cô. Cô về chưa cô? Chưa, cô còn dọn dẹp một tí nữa. Thì cháu về trước nhé. Vâng. Thì xong rồi. Thế cháu về trước nhá cô. Thế cháu về nhé. Vâng. Mẹ đi làm về rồi. Mẹ đi làm về rồi con. Con ở nhà ngoan không? Đó. Đi vào đây, nóng lắm. Nóng quá. Ở nhà nóng không? Đó. Nào, đi vào đây. Rồi, đi vào đây ngồi. Ở nhà nóng không? Có. Để con đi lấy nước cho mẹ uống nhá. Con đi lấy nước cho mẹ. Con mời mẹ uống nước ạ. Mẹ xin. Để em lấy cái này quà cho mẹ nhá. Mẹ cảm ơn con nhé. Con gái mẹ ngoan quá. Nóng quá nhỉ. Mẹ cảm ơn con gái của mẹ nhé. Con gái mẹ ngoan quá. Mẹ ơi, mai sau này con lớn, con sẽ đi làm kiếm tiền nuôi mẹ nuôi bà. Con gái mẹ lớn thật rồi, lại còn ngoan nữa. Con ngoan không ấy, không khóc nhá. Hôm nay mẹ đi làm nữa là có đủ tiền để mua quạt cho con gái rồi nhá. Tí nữa mình đi mua quạt xong rồi hôm nay mình nấu cơm mời bà xuống ăn cơm cùng nhá. Thì trong thời gian qua bà đã cưu mang và giúp đỡ hai mẹ con mình nhiều rồi nhé. Tí mình đi mua quạt nhỉ. Thích không? Đi mua quạt thích không? Đó. Thế đi hai mẹ con mình đi mua nhá. Đứng dậy để đi mua quạt nào. Ôi chị ơi, chị ơi, cho em xem cái quạt đi ạ. Chị cho em xem cái quạt này được không hả chị? Xem quạt để làm gì?
Cũng không giấu gì chị. Em hai mẹ con em định đi mua cái quạt mới nhưng mà em sợ không đủ tiền á. Em nhìn thấy cái quạt này chắc vẫn còn dùng được. Chị cho em xem, chị để lại cho em chị nhá. Đấy em xem được thì chị để lại cho. Chống xe nào. Em cầm ra cho em xem nào. Mẹ ơi, mẹ mua cái quạt này đi, con không cần con không cần quạt đẹp đâu, con chỉ cần quạt mát thôi. Để mẹ mua cái này về xong rồi mẹ sửa lại nhá, xem có được không nhá. Quạt này nhà người ta có điều kiện đấy, người ta thay quạt mới đi, quạt to thôi. Quạt này vẫn dùng được cháu ạ. Chỉ sửa một tí chút thôi là được. Nó chỉ đứt dây thôi. Em đem về em chỉ nối lại cái dây vào là được. Vâng. Như hai mẹ con cháu này vừa từ đâu về hay sao nhỉ? Vâng. Là không phải người làng này. Vâng, em là người ở làng bên ạ. Em được bác Yên, bác ấy giúp bác ấy cho em mượn ít đất, em làm nhà ở dưới vườn nhà bác ấy. Vậy à? Vâng ạ. Cái quạt này chị chỉ lấy lại gốc thôi 30.000, thì lúc kia chị mua 30.000 thì bây giờ chị cũng để lại cho mẹ con em 30.000. Vâng, thì em cảm ơn chị nhá. Đây thì em gửi tiền chị ạ. Nha. Vâng. Con cảm ơn bác đi con. Cảm ơn bác. Ôi cô có cô con gái này ngoan quá nhỉ. Vâng ạ, em cảm ơn chị nhá. Vâng. Đi. Vào đây để mẹ sửa xem mà có được không. Nào, đây để mẹ sửa xem mà có được không nhá. Dạ vâng nha, nóng quá rồi. Mẹ ơi, sửa nhanh đi, nóng quá rồi. Mẹ cũng nóng lắm rồi, ướt hết rồi, đúng không? Con quạt cho con đi, để tí nữa là mẹ sửa xong nhé. Hy vọng là sẽ được nhỉ. Xong rồi để mẹ cắm xem là có được không nhá. Yeah, được rồi, mát Được thích rồi. quá mẹ ơi. Thế là sửa được rồi nhỉ. Mát thấy không? Đó. Ôi mát, mẹ nóng hết người rồi đây này. Này. Mát quá. Rồi. Mẹ có quạt rồi nhỉ. Có quạt mát rồi thích không? Dạ thích ạ. Nhá, thế bây giờ ngồi lên đây. Ngồi đây cho mát. Cái giường này hơi cao, hôm nào mẹ cắt ngắn lại nhá. Hôm nọ mẹ đóng. Đấy, bây giờ mẹ quay quạt cho đây để mẹ con ngồi đây quạt để mẹ đi nấu cơm nhá. Đó. Mát rồi nhỉ. Sườn quá, mấy hôm nóng ướt hết, mẹ cũng ướt hết rồi. Thế rồi mẹ ngồi đây quạt mát đi. Tí nữa hai mẹ con mình nấu cơm xong. Nhưng mẹ ngồi một lúc xong rồi cho mát, xong tí nữa con với mẹ nấu cơm nhá. Tí nữa con còn xuống lên gọi bà xuống ăn cơm nữa nhé. Mẹ ngoan quá, mấy hôm nóng khó chịu nhỉ. Khó nhá. Khó ngoan. Được.
giờ cũng đỡ rồi nhá. Để mẹ con cứ ngồi đây cho mát để mẹ đi nấu cơm con nhá. Dạ vâng ạ. Mẹ ngồi đây đi. Mẹ ơi, mẹ nấu món gì đấy? Mẹ nấu đậu sốt cà chua với lại trứng rán. Nóng lắm con ạ. Con đi ra ngoài kia ngồi quạt mát đi. Con xem mẹ làm để ngày mai con làm phụ mẹ. Làm giúp mẹ á? Con gái mẹ ngoan quá. Tí nữa con đi gọi bà nhá. Vâng. Mẹ nấu sắp xong rồi thì con đi gọi bà nhá. Sắp xong rồi con đi ra ngoài kia, xong một lúc nữa con đi gọi bà cùng ăn cơm nhá. Bây giờ có quạt mát không? Đó. Thế con đi ra đấy đi. Con ra đấy con ngồi mát đi. Ra ngoài giường tôi ngồi mát nhá. Một lúc nữa chờ mẹ là xong rồi. Để con giúp mẹ. Mẹ nấu xong rồi. Bây giờ con đi lên gọi bà xuống ăn cơm đi nhá.
được cái quạt mới rồi, mát lắm, bà xuống xem đi. Mua được rồi à? Vâng. Chồng con ngoan quá nhỉ. Thế bà cháu mình đi xem nhá. Vâng. Tí bổ ăn nhá. Vâng. Để bà ngắt lấy lá chuối để che trên đầu, nắng quá. Đường này rộng quá. Mẹ ơi, bà đến rồi mẹ ơi. Lắm đi Chiến. Dạ, cháu chào bác ạ. Đi vào nhà nữa. Đây, bác ngắt được quả mít. Tí Tí này. bổ ăn cùng mít ngon lắm. Bác vào đây ạ? Bác vào đây ngồi cho bác ạ. Lúc nãy hai mẹ con cháu đi mua quạt, thế là gặp cái chị bán sắt vụn, mua sắt vụn này. Chị còn cái quạt vẫn dùng được, chị để lại cho cháu lấy về cháu sửa, vẫn còn dùng được bác ạ. Thế à? Thì bây giờ thì chưa có thì cứ mua tạm cái đấy về dùng được thì dùng, năm lúc nào có tiền thì mua cái mới, cái đẹp hơn. Vâng. Nhờ có bác giúp đỡ và kêu mang hai mẹ con cháu, bây giờ cháu mới có nơi để ở. Bác lại còn tìm việc cho cháu làm để kiếm tiền nữa, để nuôi con cháu nữa. Ơn này mẹ con cháu không biết bao giờ mới trả được cho bác ạ. Thôi cháu không phải khách sáo, từ ngày gặp hai mẹ con cháu thì bác đã coi hai mẹ con cháu như người thân trong nhà, như con cháu cũng trong nhà của bác rồi, thì cháu không phải ngại vấn đề đó nhá. Cháu cảm ơn bác nhiều lắm ạ. Bà là người tuyệt vời nhất, con yêu bà nhiều lắm. Ngoan lắm nhá. Nhà mẹ ngoan nhá. Bác ở đây ăn cơm với hai mẹ con cháu nhá. Cũng được. Để cháu đi dọn mâm ra. Để con giúp mẹ. Đi con. Con đặt cái lá ra cho mẹ đặt nồi cơm này. Đặt ở đây này con. Lá trên nắng à? Thấy không? Con mời bà, con mời mẹ ăn cơm ạ. Con ăn Ăn cơm đi nhá. Ăn cơm đi nhỉ. Cháu mời bác ăn cơm ạ. Con ăn cơm. Hôm nay mẹ nấu đồ ăn ngon quá. Ngon thì con ăn nhiều vào nhá. Ăn cơm nhá. Chiến này, tí nữa thì đưa cho bác cái căn cước công dân ấy.
thì bác đem đi gặp ông trưởng thôn để còn lấy khẩu nhập khẩu vào nhà bác ấy. Tại vì hôm mới đến thì bác cũng đi là tạm trú tạm vắng cho cháu thôi. Vâng. Thì tí nữa thì đưa cho bác này, bác chiều bác đi gặp trưởng thôn để nói chuyện. Vâng, vâng. Vâng, thế bác làm giúp cháu nhé bác nhé. Vâng. Thì ăn cơm đi bác. Vâng. Con ăn cơm đi, con ăn nhiều vào nhé, ngon ăn nhiều vào nhé. Trứng rán. Ăn nhiều vào.